xin giới thiệu với chú, con là bạn gái của anh Vinh. Tụi con sắp cưới nhau. Đúng rồi chú, sắp cưới làm em nó hiểu lòng vợ chồng mình nữa không? Thật sao? Con đã nói với chú đây là chồng sắp cưới của con. Tụi con bị quỷ hôn là tại chú luôn á. Hết chồng ha. Số chồng chị. Làm con trai em đi. Đây là vợ sắp cưới của tôi. Em nhớ cách đây vài hôm đây mới đồng ý lấy anh mà. Em quên rồi hả? Quên gì? Kỷ niệm tình yêu của tụi mình. Và thế là tụi con yêu nhau. Không, bỏ qua đi chú. Vì tụi con sẽ cưới nhau. À, đúng. Ngày mai mình cưới nhau. Đúng rồi, ngày mai ra phường đăng ký rồi chú. Dạ cưới. Mình sẽ cưới nhau. Đúng rồi, đúng rồi, cưới nhau. Ngày mai lên phường cưới. Dạ. Anh chồng cho tôi đi. Rồi sẽ có người khác tới cầu hôn con thôi. Đi mà. Sẽ có người khác mà thôi, đừng có buồn. Thôi. Cục cưng à. Nghe anh yêu ha. I'm gonna take you to California. Baby, just look up and you